Chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Nhịp Sống Nước Nga DT. Chúc các bạn một ngày vui vẻ. Các bạn thân mến, nói đến gái Nga, không chỉ người Việt Nam mà đàn ông trên toàn thế giới đều phải trầm trồ ngưỡng mộ. Tuy nhiên, theo phân tích trước kia thì gái Nga được chia thành hai giai đoạn: khi còn trẻ và sau 30. Khi còn trẻ thì gái nào cũng xinh, nhưng nói về nhan sắc của con gái Nga thì chắc chắn chỉ có xinh hoặc rất xinh, chứ hiếm có ai kém sắc. Chiều cao trung bình của gái Nga là 168 cm với cặp chân dài miên man, cặp mắt xanh hút hồn, làm say đắm bao chàng trai. Gái Nga sau 30 thì chia thành hai trường phái. Đa số trường phái đi lấy chồng và có con thì sẽ không quan tâm đến vóc dáng cho lắm, còn trường phái mà vẫn giữ dáng gọn gàng, không thay đổi mấy, tức là chưa thèm lấy chồng. Trước kia hầu hết nữ giới ở Nga 30 tuổi là độ tuổi là lúc nhan sắc bắt đầu xuống dốc, mỹ nữ lột xác thành bà thím. Nguyên nhân chủ yếu nằm ở chế độ ăn uống thường ngày. Con gái Nga không ăn uống quá độ nhưng lại rất thích đồ ngọt. Nhiều du khách tới Nga tham quan đều nhận xét rằng đồ ăn ở đây quá ngọt, từ bánh mì cho đến bánh bao nhân kem, loại bánh nào cũng ngọt. Trong mỗi bữa cơm của người Nga đều bắt buộc phải có đồ ngọt. Họ còn có thói quen thưởng thức trà sau ăn, mà trà sau ăn thì bao giờ cũng đi kèm với những chiếc bánh nhiều đường, rất hấp dẫn. Thói quen ăn uống này có liên quan mật thiết tới môi trường sống của người Nga. Nước Nga nằm ở khu vực vĩ độ cao, lạnh giá quanh năm nên người dân phải ăn nhiều đồ ngọt để nạp thêm nhiều năng lượng. Trong đó, sô-cô-la và kem là hai món được ưa chuộng nhất. Thậm chí, sô-cô-la còn là lựa chọn hàng đầu nếu bạn muốn thả thính một cô gái người Nga. Bên cạnh thói quen ăn nhiều đồ ngọt, vẫn còn một nguyên nhân nữa khiến các cô nàng người Nga dễ phát tướng, đó là ít vận động, đặc biệt là sau khi kết hôn. Tất nhiên thể trạng của họ cũng thuộc tuýp dễ tăng cân. Vì vậy, các bạn đừng vội nhận xét nhan sắc của các bà thím trên đường phố Nga. Họ trước đây đều từng là những mỹ nhân nức tiếng một thời. Ở Nga đang thiếu nam giới, có thể do họ không quan tâm đến lựa chọn giới tính khi sinh con, hoặc có thể do đàn ông kết hôn muộn nên khi có con, đa phần sức khỏe xuống dốc. Nhưng đàn ông Nga, ngoài cạnh tranh với người bản xứ, thì các ông này còn phải cạnh tranh với đàn ông nước khác, to con hơn, nhiều tiền hơn, như Trung Quốc và châu Phi là ví dụ. Gái Nga tỉnh lẻ thì khá là nhút nhát, thích quen và lấy người cùng quốc tịch Nga hơn. Còn gái Moscow và Saint Petersburg, theo tôi tiếp xúc, thì phần lớn là thực dụng hơn và chỉ quen những người có tiền thật sự. Tại đất nước Nga xinh đẹp, phụ nữ nhiều hơn nam giới khoảng 10 triệu người. Hầu hết, các tên nữ phổ biến nhất là Anastasia, Maria, Anna, Daria. Nga được coi là một trong những nước có phụ nữ đẹp nhất trên thế giới. Nhà văn người Pháp Alexander Lutz đã viết, sắc đẹp của phụ nữ Nga là tài sản vô giá của đất nước. Gái Nga trước kia rất chăm chỉ việc gia đình, chăm sóc con cái. Người nước ngoài đến Nga rất ngạc nhiên bởi phụ nữ Nga rất khéo tay khi nấu ăn. Hơn 78% phụ nữ Nga nói rằng họ thường xuyên nấu ăn tại nhà. Gái Nga thời hiện đại, dựa trên kinh nghiệm quan sát của cá nhân thì một số ít các cô gái Nga tôi quen khá là chăm, còn lại thì khá là lười. Quần áo mặc xong, treo lên cả tháng không giặt là chuyện bình thường. Cũng may thời tiết ở Nga khô nên không bốc mùi. Được cái là ai đi ra đường cũng rất gọn gàng, chỉn chu và đều xịt nước hoa thơm phức. Còn gái Nga theo kinh nghiệm của nhiều người thì gái Nga như một tảng băng mỏng, mới đầu nhìn thì rất lạnh, nhưng chỉ cần chạm đúng chỗ sẽ rất mong manh dễ vỡ. Nên đã có kha khá chàng trai Việt Nam đã gieo rắc thương nhớ cho các bạn Nga cùng với những đứa con lai. Phụ nữ Nga xinh đẹp và thông minh, biết nhấn mạnh ưu điểm và che giấu khuyết điểm của mình. Họ rất mạnh mẽ, sẵn sàng hy sinh nhiều thứ tình yêu và gia đình, sẵn sàng tha thứ, dễ bị tổn thương và nhạy cảm. Đó là những người phụ nữ chân chính, là tiêu chuẩn của nữ tính. Gái Nga cũng rất mạnh mẽ và kiên cường, thể hiện trong cả thời chiến tranh và thời bình. Vận động viên lặn Natalia Molchanova của Nga đã trở thành người phụ nữ đầu tiên lặn vượt mốc độ sâu 100 m. Nữ phi công Liên Xô Marina Mikhailovna Zhatkova đã từng lập kỷ lục cho chuyến bay xa một mình. Muza Malinovskaya đã lập một kỷ lục nhảy dù. Vận động viên điền kinh Liên Xô Galina Khrzhitchikova đã lập kỷ lục nhảy xa mà cho đến nay chưa ai vượt qua được. Vận động viên nhảy sào Yelena Isinbayeva đã lập 28 kỷ lục thế giới. Người mẫu Nga Natalia Semenova trở thành người chiến thắng trẻ nhất của cuộc thi đẳng cấp The Look of the Year khi cô mới 14 tuổi. Hiện có khoảng 50.000 phụ nữ phục vụ trong quân đội Nga. Nga là nước đầu tiên có phụ nữ tham gia tích cực trong các tổ chức cách mạng. Trong cuộc chiến tranh vệ quốc vĩ đại,
Có 90 phụ nữ đã trở thành anh hùng Liên Xô, hơn một nửa trong số họ được truy tặng danh hiệu này. Chính những người đẹp Nga di cư sang Mỹ hồi đầu thế kỷ 20 đã làm thay đổi diện mạo của ngành công nghiệp thời trang, biến công VI của người mẫu từ lao động rẻ mạt thành một nghề sáng giá và được trả lương cao. Đáng chú ý là những cô gái Nga nổi tiếng trên đất Mỹ như Natalia Baley, Edith Tokmazia, Nina và Mia Abolenki v.v. Ngày nay, những người đẹp Nga vẫn có mặt nhiều trên các sàn diễn thời trang và trang bìa tạp chí thời trang nổi tiếng thế giới với những cái tên nổi tiếng như Sasha Pivovarova, Irina Shayk, Tatiana Sorokko, Natalia Vodianova v.v. Nhìn chung các cô gái Nga sống rất trải lòng, đã yêu thì yêu trái mình, hy sinh tất cả vì chồng con. Đây cũng là một trong những nét đặc trưng tương đồng với phụ nữ Việt Nam. Mời các bạn cùng xem video để chiêm ngưỡng nhan sắc của các cô gái Nga nhé! Дает сиськи не меньше 3-го размера, только девочкам с тяжелым характером, потому что знает, что без сисек им вообще пизда.
Các bạn thân mến, chúng tôi xin khép lại video tại đây. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Xin hãy ấn like, ấn chuông, ấn đăng ký để xem được các video mới nhất. Xin trân trọng cảm ơn.